có bật kiếm tiền đâu mà nó sợ. Mình bật rồi mới sợ chứ. Nặng phát nhỉ sao? Ừ. Chữ lặng. Đeo cái chữ nhỉ? Đeo cái chữ. Chết màn. Chết sao được. Biết sao về cái chữ này? À đây này. Khéo vẫn còn bảo hành nhỉ. Hết rồi anh ạ. Hết. Nó em báo bậy nhưng mà tí mẹ của nó về thay để em có chơi được. Để thay ra. Đi nhà chú mà. Thầy hộ. Hình như mình có máy bánh vít của anh nó vít đâu. Nó 3 bộ điều hòa thì lãi được nửa bộ mới nợ con mẹ mất bộ. Ôi. Tiền nó vẫn ở đấy, đi đằng nào đâu. Ở đấy nhưng mà mất. Thì lãi được nửa bộ, 3 bộ lãi được nửa bộ. Nợ mẹ mất. Hai cái cắm gì đây anh nhá? Hai đây test thử. Bây giờ hết chứ nó thì nợ mẹ mất. Quạt này là quạt Lỗ quạt như vậy đấy. Ốc nào? Đâu nhỉ? À đây đây. À đây. chính ra anh đã làm mẹ cái kênh sáng tạo chống cồm nhỉ? Làm mấy cái quạt kia này quay lên rồi khả năng kiếm chơi đóng vít đóng liếc Nó pin cho quay không nhỉ? Chắc có chứ nhỉ? có chứ. Làm mấy cái xì cháo này. Ôi, đồng mà làm gì mà mệt. Bây giờ không có kiếm ăn được như ngày xưa đâu, không có máu. Cái nào còn thì duy trì thôi. Là làm mới về có cái tiền lắm nhỉ? Biết khi nào mới ăn. Thà mẹ like TikTok ấy còn kiếm ăn. Like nước ngoài ấy, like donate, like ấy, tặng quà ấy. Như kiểu chị ấy ở... Không. Bọn nó làm nó có bài bản nữa cơ. Có tim của nó đàng hoàng cơ. Bọn mình núi cứ chạy đi chạy lại xong nhảy xuống ao ấy. Thế mà vẫn ra tiền. Mẹ chị kia hình như bán cả ấy rào vậy. Bán thế. Suốt ngày nói chuyện với Tây. Đây ạ. Đây cô đà. Nó bán cả cái đấy thì nói chuyện với Tây. Chào các anh nhé. Khả năng nay mưa nhỉ? Ôi lắm. Rồi cái sáng chiều mưa mà vậy mát. Like cái đấy là nếu cần phải điều kiện gì? 1000 người follow là được. Rồi tiền này. Bọn nó tặng quà là được. Cái kênh không đủ không đủ 1000 người làm gì nó cho like. Like được là Anh kênh của anh đã tốt rồi. like rồi nhưng mà không muốn like, trông nó bựa bựa cái đéo gì ấy. Đúng nhỏ cái anh Vương ấy chả không lại chỉ Bây giờ la suốt nhá, thằng đấy la suốt này người không? Tay hỏi mua mấy thứ nhựa. Tay đấy là nó chạy quảng cáo, nó bán hàng. Nó không liên quan gì đến ấy. Tay chuyên bán hàng. Nhưng lạ gì thấy nó lên quảng cáo suốt. Nội dung được hiển thị trả tiền đây. nha, nó được 1-2 mắt xem ấy. Cái gì? Nó được 1-2 mắt xem. Đâu nhiều vết nhưng Không phải chạy quảng cáo cái thì đầy mắt xem. Ý là lúc like có nhiều người tương tác không? Cái cậy à? Cậy đâu nhỉ? Vừa hôm qua anh vừa nghịch nha sao? Đâu rồi quên mẹ ấy. Không, vừa hôm qua. Hảo lắm. Em đó nó đang trứng cái cay nó ngọt rồi. Cay chưa?
Thì đấy cái hỏng. quay lại dòng Quái rồi, cứ vậy thôi. Cái này hình như nó bị mở mắt sao nhỉ? được anh. Ừ. Bao nhiêu? Ừ. Bạn này thiếu mẹ 160. Cậu em cũng đớp được xong. Nhớ đớp lại rồi. Đớp lại hơn cái chỗ đấy rồi. Một lần mà nay nhận lương rồi mà chưa thấy mà đi lấy loa nhỉ? Máy nhận Quân đéo mà máu loa thế. Mua loa gì? Samsung. Samsung ơi. Samsung loa ấy à? Sao ba sao bụng ấy à? Cái gì nhỉ? T420. T420. À loa tháp à? Cái loa mà cây giống như mình bán đi ở loa Samsung này. Loa tháp em nghĩ không ăn thua rồi. Ý là tháp là hành bát thì có chồng. Loa kia chẳng có trầm. Loa kia đúng như kiểu nó có một cái loa tép này. Mấy cái loa thanh đấy là bên trong đấy là có chung này, tép này. Thế nhưng có vậy rồi sao ấy? Lời nữa. Một trầm có rồi như này. Làm mời đấy chỉ mấy cái đây. Em có tiền em mua hẳn gì bây giờ chơi luôn. Lẽ có. Thì đấy mà đi thu hồi. Ôi, thu hồi có rồi. Cái mới như Mới có hẹn với anh Huy đi biển rồi. Chào anh Huy. ông có tên xe máy gì ấy đi ai đặt Ờ để nhà, tôi. nhà. Cho thì đi mấy tháng rồi có này mà. Thôi tại anh gì anh mua xe máy cái. Anh ơi có bo xin đu anh nhở? Vâng. Anh có làm nào đổi được không? Vâng. Nhưng mà em lại con này nó lại hết bỏ anh rồi. Dạ, bo xin đu nào. Anh có xem bo nào lồng mà được không? Anh có máy nào không? Anh gửi thứ đi đây nhé. Ừ, đấy, còn này mới lồng được ấy giờ. Ui, nó được ăn được thui mắc gì. Nắng này, có đi bơi. Mà không biết hồ bơi con gái không. Bơi mấy thằng đực với nhau, bơi làm gì. Bơi một chỗ nhau. Chồng ra đấy chưa? Ừ, cái này nó cứ chối chối cái gì? Đúng rồi. Cong cong cái gì? Xếp nữa. Ừ. Cong cái gì? Anh hàn mấy cái lọc ở đây cho mấy em lên chảy đi. Mua cột à hay mua lồng? Mua cột đi. Ừ, từ mua lồng. Anh không lại không tuyển được. Chú tuyển được không? À, anh Hàn cho chú. Chú anh khả năng mấy đứa anh đi có ước mơ nuôi ve này tuyển mấy em về đây nhỉ. Địa bàn mới. Kiếm cái nhấy. anh có từng học bao nhiêu? Ừ đấy. Lắp cái điều hòa vào, lát gạch vào. Mấy cái bọn đấy là nó nợ như Là gì? còn làm ve à, nợ tiền này. Nó chả phải nợ lời chủ à? Không. Không, anh không biết gì rồi. Mẹ bọn nó bán như kiểu ấy, kiểu là gà Cho bán. cứ con này 5 triệu nha, con kia 6 triệu nha. Chuyển sang qua đây này. Làm không? Đấy, nó có mấy bọn cò à, thiếu lợn nên làm cò đấy mà. Gọi thế này. Con này 5 triệu nha. 5 triệu này. Của nó chuyển về đây cơ. Anh mới bảo cái đấy công an bắt đâu? Mẹ nó bao rồi em. Kéo công an là khách hàng thân thiết đấy. Nhất là Quân ấy. Em là công an mật vụ à? Bên Sầm Sơn là mẹ nó ấy mà. Nó sao? Hả? Nó sao?
như gà luôn. Cái mộ mất 700 này. Không đi à? 10 phút 700. Đắt. Đắt. Chứng tỏ là chưa biết quán rồi. Chứng tỏ mấy bố chưa biết chỗ rồi. Em có chỗ. Được đấy nha. Tí nữa. Em có chỗ còn ngon hơn như vậy. Mấy giờ quân? 11 giờ rồi. Bộ phết kìa. 11 giờ 18. Bình tĩnh đi đâu mà vội. Qua ngày học một chú ngoài sinh viên. Ui mà. Nhìn nó mặt bạn chứ. Em thấy thư phức. Cái bắt được cái ruồi chết. Ui. Dạ xem anh Huy có nhảy vào không? Không. Bắt ruồi muốn làm gì? Lẽ gì đâu Huy. Zin này ngạn thì biết để đẹp hơn. Bên này này. Cắm hàng luôn. Đấy, em thích zin nhiều kiểu. Em hơi tư phi này nhạc ra theo tháng năm trôi vàng. Đó có xích mạnh quang không ăn thua sao anh nhỉ? Đấy hết rồi, mỏi hết rồi. Ông nếu cho nhớt vào ấy thì em rồi. Xích mạnh quang anh bị khỏe. Cái mạnh quang ấy kìa. Mấy cái sầm mic mạnh quang này xinh nhất rồi à? Mạnh quang xịn đấy. Xích thái mới là xích xị. Đấy, giáo ơi mạnh quang em. Người Việt dùng hàng Việt chứ. Mạnh quang từ ngày xưa rồi. Tuân chủng rồi. Chụp nó được. Mẹ mạnh quang mẹ đố rồi. Bọn nó thấy xích đều đều thôi. Rồi. Không biết gì. Đó xích thái cũng là xích xị. Ngực bên sau gì ạ? Ừ. Đây, như cầm này. Hai thanh giống nhau mà. Với nhau. Giống nhau. Với nhau ấy. Đây. Giờ thì thiệt. Hai cái nó giống nhau mà. Ngược chiều thôi. Đảo chiều là được. Nhưng mà mạnh quang xịn thật đi. Từ ngày xưa có tiếng rồi. Nó bảo mạnh quang là không ăn thua rồi. Ai bảo? Cái ông sửa xe ai? Ông sửa xe bị cái chó gì? Mẹ nó có tiếng từ ngày xưa rồi. Nó bảo từ ngày xưa từ chủng rồi. Giờ nó từ xích thái. Chú hay chưa? Hả? Hay chưa? Đi xài xài rồi. Cắt đi mắt đấy gì rốt vậy? Cắt ra được nữa. Không cắt được ư? Cắt được không nhỉ? Đốt trang đốt nó mắt được. Không là đi cắt thử xem. Đốt đốt đi. Mất tiền mua mâm mà đâm cho thủng như mẹ đi hết tiền này thôi chứ. Mua mới thay đây. Vừa nay sao nó nhanh vậy chứ nhỉ? Và hành 10.000 km, ông đi quá 10.000 rồi. Ông đi quá 10.000 rồi. Đúng rồi. Ông đi à 3 vạn này. Mấy bạn rồi. Nhưng mà cũng ngon, còn đi phịch này, đi phịch ở Hà Nội với lại thông sang ấy này. Yên Bái thông sang Hà Nội này. bao nhiêu cây đâu, 10.000 cơ mà là 10.000. 1 vạn cơ mà. Với cả đi ở nhà nữa. Quá rồi. Thế ông đi quá hay vậy. Tôi đi ít. Nghe tôi đi ít là ngày hết 50 nghìn tiền xăng rồi. Cạch. Thử phát không? Thử nhà cho anh tôi đi xem nó hoành tráng đẹp. Ừ. Ôi, đẹp à. Sang trước cái xe đắt đắt nên lên trường.
cháu ăn đêm của chú thế nào đâu, chú lấy đâu để lấy. Sao không nói sao? Cái chơi lép mình đắt đây. Thôi chú. Nó cứ đố chân nhỉ. Cháu đã được cái gì đâu. Đắt thật đấy, đắt thật đấy. Không quá thân. Được mỗi cái là bền hả? Hồ không cho chân tí nào. Đẹp. Đẹp. Hôm nọ bọn em đi bắt rắn xong rồi đổi lấy trứng vịt lộ ăn mà. Bắt được mấy con? Bắt được một con to đủ. Bao nhiêu lạng? 4 lạng hay 5 lạng rồi. Ôi thế là to rồi. Thế mà đéo rồi. Cái gì? Đổi cho luôn cho Huy này này. Cho anh này. Biết à? Hôm nay tối mới đi tìm người đổi mẹ xuống Tô Hưng này. Hưng ba bán ăn đêm này. Làm luôn cái vịt lộ ăn. Làm mấy con nhỉ? Chục quả. 40.000, 50.000. Rẻ giờ, có rắn mới rẻ. Không biết bán cho ai ấy. Ui cái gì đây? Của nó vậy à? Mẹ mẹ nói. Này. Của nó vậy anh. Buồn cười nhỉ. Chắc Bên này, nó bên bắn. này. Chắc nó bắn cái gì? Bắn là rẻ sao rồi? Đâu, bên này. Nó khoét vậy. Bên này vậy. Đúng không? Màn khác chưa thấy màn nào như thế đấy. Đâu màn nào cũng vậy. Nhưng mà anh mới thịt được rắn đâu. Dạ, hơi ngon đấy. Anh có thịt được đâu. Được quán này. Rán mẹ nấu cháo, rán mẹ băm lá lốt. Xương nấu cháo. Xương nấu cháo. Ý, không biết. Mẹ chú lại được bát cháo nữa. Ừ, nhà. Vừa được tiền vừa được cháo. Vừa được tiền vừa được khóc. Ngon lắm, ý mẹ. Thế thấy nó ghê ghê kiểu gì. Ghê cứt đâu. Em chưa ăn rắn bao giờ. Không ăn chưa. Thế nào như nhỉ? Thế bảo Huy trước mẹ có tuyệt chiêu mà. Thế nào em lấy con lợn Tô Hưng cười tươi thế. Mẹ mang ra mẹ bê trứng vịt độ ra mẹ vẫn cười. Mẹ cười mẹ. Mẹ chú đấy phải bán 300.000. À, thế không biết bán cho ai. Rồi, đập chết chưa? Chưa, nó vẫn còn nhễ nhễ như này này. Thế đập được không? Có chứ. Hổ mang à? Không. Con rắn ráo. Ráo thịt càng ngon. Thực ra là ông khác đập xong bọn em xin được đấy. Nhớ vào kìa. Chú bóp lên anh thấy ghê ghê. Ra mang đi đổi. Lúc ấy đang đi săn cái khác tự nhiên săn được cái đấy ấy. Thế này nhỉ nhỉ? Ừ, thế đấy. Vào hết rồi. Các mẹ phát thật đẹp không nhỉ? Ừ. Hay là mất mát gì đâu. Mất cái này mỗi một bo bé nhỉ? Đấy. Nhưng mẹ Huy toát vào hồi rồi vậy. Nhưng cái tâm lý nghề anh ạ. Đợt này mẹ tập thể dục nhiều nó toát mồ Nhìn anh một cái. Cái này to và xong cái bộ hõm là em cũng sắp vậy rồi. Vậy mới đẹp chứ. kiểu nó vậy. Anh nghĩ chẳng vậy. Sao bây giờ hay mình uống nước ngọt nhiều? Ngọt nhiều. Rồi mình nó phải đi tập gym cho săn chắc. Cái đấy là bé nhiều ấy chết. Vậy nó được phải luyện tập đi. Chưa vào hết ra Huy. Ảnh ảnh ấy này. Nhiêu nhiêu. Đấy. Lau lại thôi. Thì xong. Ừ. Xong rồi. Ừ, xong rồi ha. Anh ơi, mấy nay chắc có kèo đi nhiều quán gì nhỉ? Làm gì? Ăn bún cá rô. Bảo dẫn người ta đi suốt. Chắc phải cái quán đấy nó đóng cửa giống trong Lạc Sĩ. Bảo anh ơi, nào dẫn chú ở Lạc Sĩ ăn ngon lắm. Thế sao mẹ đóng men cửa quán rồi vẫn chưa lấy dân.
bà đóng thì anh không muốn đâu. Tôi đấy vào những Vào rồi. Và Qua đây khả năng anh đi ăn rồi ấy. rồi. Anh ơi con đi chén ớt ngon cơ mà. À. bà kia có mẹ món ớt mẹ gia truyền. Từ cái thời còn nghiện ớt bây giờ đã ăn ớt nữa. Bỏ luôn rồi. Ăn tê mà thật mà ăn ngon mà. Ớt thì thơm phức. Thơm không? Thơm lắm. Thơm như hai em gì rồi. Nó hơn đấy. Thơm hơn. Nghiện. Mẹ cứ vào đấy là phải ăn bát bún vào đấy mà. Dạo còn ngồi ăn mì tôm của bà gì nhỉ? Bà ở cái chỗ mà nó ăn ngã tư ấy. Thật chứ chú nhớ cho mà ăn. Ôi, nghẹn chết. Ăn quả thằng kia tí. Anh bây giờ vào đây đớp suốt từ gì? Điên nè. Anh sao khổ quá. Nọ tí mày bà nó chưa hẹo đấy, bà nó hẹo là được còn thêm mình kéo nước sáo lên gà ấy. Được gà ấy, còn được cả nước sáo. Nước sáo gà đấy trong quán đấy anh ạ. Gà trong đấy ấy. Ngọt. Mẹ may bà nó không chết trên xe đấy. Chết được cái sao? Cồn á. Đây đây. Mua xe mới. Ê, mẹ chết. Mẹ xe anh mua từ lúc mẹ đi có 2.000 cây, mẹ đi bảo mua xe mới. Bây giờ vạn chưa? 3 vạn rồi. 3 vạn à? Đi mua xe mới được rồi. Đi đến lúc 2.000 cây là 3 vạn mua xe mới rồi. Kinh đi găng ấy. Mua để đi mà, mua để trưng bày đâu. Rồi. Mua để không đi người ta cười rồi. Đúng rồi. Mà mua xe trưng bày à? Mua để đi mình còn tự hào được khoe chứ. Mẹ đây, tôi mua mẹ lúc 2.000 cây bây giờ lên mẹ 3 vạn nữa này. Thằng đét. Mà ôi mẹ, chứ không bảo là thằng này mua xe này là đi. Đúng rồi. Như mấy thằng ghi rồi đấy, chẳng oách cả. Mua nó phục vụ mình cơ mà. Ví dụ bây giờ ví dụ mua không đi bảo là thằng này mua xe mẹ để khoe trưng cái sao ấy, đúng không? Mua để có xe. Thế chết. Chả thấy đi bao giờ. Ví dụ đi mà nó vẫn mới có tiêu chứ đó. Ôi này đi xe zoom đấy. Này nó biết đi xe đấy, không phá. Không đến phá cả. Bạn này vẫn như zin. Nhưng mà ví dụ nó để trong nhà này bảo mẹ mẹ cái thằng đấy nó có đi bao giờ đâu, mình nó thằng mới. Thế nó không ấy anh. Không sang mồm. Sang mộ. Mua về nó bảo khéo mẹ hạt đậu hạt bụi đậu vào nó còn mẹ đến nó phủi ngay. Đấy, thế nó cũng quạnh. Xe nào đấy mới. Nhìn cho nó còn đi được rồi. Mẹ bố quân để cho vào ăn ấy, mẹ bố ăn trứng rồi, chết dở. Đây đây. Hả? Tivi này, đi bên sau để nhờ. Nhái. Đây, bên kia kìa, cổng nào chả rộng mở. Cậu cái chữ khóa. Đây mượn cái xe máy của anh Nghĩa đây này. Lao vào đấy. Ui giời ơi, xà xem Nghĩa không có nhà để nhờ. Mẹ đi ô tô chứ đi mẹ đéo Ôi, thế. đi ô tô à, mẹ chỗ bên này đấy mày để nhà mẹ gì đúng không? Đúng không? Đi xe máy, hôm sau đi ô tô xong lấy. Ôi. 7 kế anh đi không làm theo. Thế không đến được phải. Ê, phải cắm hết cho anh chưa? Cắm ấy rồi. Loa. Loa cắm rồi. Chính mắt anh nhìn thấy. Giờ nghe thấy chết. Chính mắt anh nhìn Đấy thấy. vẫn là hàng xóm nhà anh Nghĩa. Anh Huy. Ôi. Mẹ mấy cái thùng trên xe kia kìa. Mẹ làm cái xác mẹ anh Nghĩa là làm cái xác bỏ vào cái thùng to à. Và mẹ bằng dính gạo. Ghi nhờ. Được anh ạ. Phải đi xe con. Được mẹ cấp xe tải đi lấy xe con. Ôi, mẹ bố Ôi, rồi. mẹ một khi đã chơi rồi. Mấy khi em mẹ Ở đấy không cắm lại à? Cắm lại gì? Không cắm test thử hình lại à? Không, làm gì? Tự tin đấy. đây này 55 đây này.
giỏi. Này chẳng có mấy à? Này sao lộ được đúng không? Này, xong rồi như này này. Đây, mẹ tivi mới. TCL không ăn thua rồi, tôi hạt cái thùng Sony đấy. Nè tiếng Sony. Nó mới ấy à? Nó oách. Có gì chả pha xem cái tivi bằng tiền đúng không? Rồi rồi. Mẹ bon quá bảo ý tivi mua mấy chục triệu. Vứt rác vào chứ. Việt Nam học khoảng mèo bù quan. Mới bảo ui anh không cho là bảo ui quan trọng gì đâu chú. Cái loại này nhà anh đây. Anh đây. Con mà vứt vào vậy mẹ bạn. Con gái nhà mình thì quanh đâu có đâu bạn đây rồi. Mẹ nó phe nó bảo đấy chứ dở. Không nhưng mà em ăn thua đấy. Thôi tí về thực hành luôn nhỉ. Ôi dồi ôi. Mẹ. Dân chơi rồi sợ gì mưa rơi nữa. Ôi máu vậy. Ôi giời ơi. Thế cho anh bê về không? Chứ làm sao anh nhỉ? Ừ, nó cứ vân vân cái đó gì. Cắm mẹ đầu bút nhìn chưa? Có đầu bút ở đây này. Đấy, lỏng luôn mà. Ừ.